Good morning, everyone. Chào quý vị. Does it still hurt? Ngồi thiền còn đau không? Anyone? Still hurts? Ngồi thiền ai còn đau không? Just the three of us. Okay, very good. That means the rest of you are so healthy. Có nghĩa là quý vị còn lại mà rất là khỏe mạnh, không bình hoàng nhé. Can we lower the voice, the volume a little bit, please? Maybe increase a little. Okay. When you meditate, the act of meditation, the process of meditation, khi quý vị thiền, thì ngồi thiền như vậy đó, will increase your chi flow in your body, thì nó tăng cái khí nó lưu vận chuyển trong người quý vị. The Taoist describes it. Bên đạo giáo ta mô tả là there are two major energy channels. Họ nói có hai cái vòng khí mà nó quan trọng. One is the central part of your body. Ở trong là cái cột. It's a column. A chi column rises from your dantian, from your navel to the top of your head. Cái cột cái khí đầu tiên mà nó bộc lên, that's the first one. It has to clear up. Cái đó là cái mà khí đầu tiên nó phải giải quyết xong. Nó bộc từ cái đan điền quý vị, nó thốc lên. So it starts at your battery. Nó bắt đầu ở cái bình điện quý vị đó. Your navel is your battery. So as you meditate, khi quý vị cần thiền thì your battery gets charged up, thì bình điện quý vị nó đầy. As you get charged up, then as you continue, it gets filled up. Then as you continue meditate, it pushes up. Okay, thì bắt đầu bình điện mà quý vị thiền đủ lâu thì bình điện nó đầy, rồi bắt đầu nó thốc cái khí lên. So it pushes the chi up. Okay, and so in that process, it cures your central body, your stomach area issues. Lúc mà bắt đầu nó thốc được như vậy, có nghĩa là nó đang chữa một phần của những cái bệnh của xung quanh cái bao tử của quý vị. As it rises, mà thốc càng ngày nó càng lên, it fixes problems in your body. Nó càng thốc càng cao lên thì càng nhiều cái cơ thể quý vị nó được và bệnh nó được giải quyết. Up to the point where it reaches your brain area. Nó thốc đến cái óc của quý vị. So far so good. That's how the Taoist describes it, because when they meditate, they see that happening. Tại sao họ biết như vậy? Tại vì khi họ thiền, họ thấy được những cái cảnh như vậy. Thì observe the states of your physical bodies. Họ thấy được cái cơ thể quý vị nó phản ứng ra sao khi mà quý vị thiền. Okay, and that's correct. Cái đó rất là chính xác. And then another, so it's called the small tiểu chu thiên. Cái đó là tiểu chu thiên. It's the first one. It has to be cleared up. And then there's another channel that's around your body. Okay, it circulates around your body, outside. Okay. Rồi cái vòng khác là nó cái khí nó chạy ngoài da cái gì, right here, on your skin. Did you know that? Có biết gì nó chưa? Go down there and back up just the back, center your back and up here. Okay. So far so good. Anyone knows that? Ai biết gì này chưa?
And that's what the Taoists pay attention to eventually and helps them practice. So along the way, the places where they get stuck. Rồi cái lúc mà khi nó chuyển như vậy, nó có chỗ nó bị nghẹt lại. You cannot continue. For example, over here and here, chẳng hạn như cái chỗ này, cái môi này nè. See, there's a gap. See, there's a gap between here and here. Cái môi cái vị nó có cái lỗ hở. And that's why when we meditate, we curl our tongue up. Bởi vì khi quý vị thiền đó, quý vị cong cái lưỡi lên and touch the back of your front teeth. If you close the circuit, thì lúc đó quý vị cái khí nó chuyển nó qua nhẹ hơn. Okay? So far so good, that's why. Bởi vì bây giờ khuyên quý vị lúc mà ngồi thiền đó là phải nên uống cái lưỡi lên một tí, cong cái lưỡi ha. Curl it and put it and rest it behind the back of your front teeth. Okay? I hope that they told you that in the beginner's class. Hy vọng có người đã dạy quý vị. Yes? Very good. Sometimes I don't do that. Nhiều khi back then I was meditating all day, ở đó thiền nhiều khi cả ngày luôn. And you do that long enough, it gets tiring, and sometimes you forget. Nhiều khi làm cả ngày cái quên. And what happens when you don't do that? Khi mà không làm chuyện gì xảy ra? Did you know? Anyone knows? You haven't done it yet? Try meditating for the entire day, and you find out for yourself. Quý vị chỉ cần ngồi thiền cả ngày, tự động sẽ khám phá những cái chuyện này. You see all these things. It's verifiable. So you meditate for a few days straight, and then you forget to curl up your tongue. What happens? Yes, Melissa. Is it the chi doesn't affect as much if you don't curl your tongue? The gap here, it's like the electricity needs the wire to run through it, right? So if there's a gap in the wire, what's going to happen? Anyone? Yes, sir. Break the circuit. Break the circuit. And then what happened? No energy gets through. The energy what? Won't get through. Won't get through, and then what happens? You guys don't know anything. It's so disappointing. Yeah. It jumps. Nó nhảy. So you don't even, at a certain level, you don't even need to curl your tongue anymore. Tới một trình độ nào đó, quý vị không cần phải cong cái lưỡi luôn nữa. It jumps anyway. Isn't that cool? Huh? Well, it's a little while before you get there. Từ từ quý vị mới tới đó được. Okay? Don't, for now, curl your tongue. Bây giờ quý vị bắt đầu nên uống cái lưỡi lên. But eventually, after a while, it doesn't matter anymore. It just jumps. Chi has a life of its own, mind its own. It jumps regardless. You can't stop it. Okay? Isn't that cool? So it's lots of things you observe when you meditate. Thành quý vị lúc mà thiền nó có nhiều chuyện xảy ra trong cơ thể quý vị mà quý vị sẽ thấy từ ra. Okay. So the Taoist healing technology is based on the observation of the chi flows in the body. Thành người đạo giáo họ chữa bệnh rất là giỏi, tại vì họ ngồi họ quan sát cái khí nó chảy. It runs everywhere. It runs. They observe the meridians of where the channels of the chi actually, the major channels of the chi flows. Thành họ ngồi họ quan sát thấy những mấy cái mạch đó, khí mạch đó mà nó chảy trong cơ thể quý vị. And they put it down. That's why we owe to them, to the Eastern medicine, the Taoist knowledge of the chi. Thành ra cái đông y nó dựa trên cái tri kiến đó bên người đạo giáo. Okay? All right. Where am I going? Not sure. Anyone have any questions? Mắc gì không? Last weekend, we were invited to go over to Korean temple. Tuần rồi chúng tôi đi qua chùa Đại Hàn. They invited us over to give a Dharma talk, nói chuyện một tí. And there,
they don't even meditate, họ không có ngồi thiền nữa. Typically, the way we train our people theo truyền thống chúng ta đó, thì huấn luyện quý vị bằng cách nào? First, you have to sit. Quý vị phải ngồi trước. Because after you sit, the chi rises and clears your head. Thì khi quý vị ngồi á, thì cái khí nó thốc lên á, nó thốc lên cái cột á. See, remember the major column inside your body, that's the first one has to clear up. Thì cái cột nó phải thông. Okay. The Hindus, they look at chakras and stuff like that. And that's not very good model. They don't understand the chi yet. That's why they think of chakras. Actually, there are many more chakras than they describe to you. Thực ra bên Ấn Độ giáo ta dùng cái danh từ là chakra, đó là họ có những chakra đó theo tôi hiểu đó là cái chakra họ nó hạn chế. Còn bên đạo giáo thì cái chakra nó nhiều hơn nhiều, nó có nhiều lắm. Tại vì khi cái vị ngồi thiền nó chạy như vậy, nó chạy ở ngoài da này nó bị nghẹt chỗ nào thì phải biết cách giải quyết. So it turns out the Taoists, when they go into their own retreat, they practice intensively in order to become enlightened. So they follow the chi flow here, okay? And sometimes they get stuck, okay? And they have to figure out how to unstuck them. Thành ra lúc mọi người Đại giáo ta tu đó, người ta ngồi, ta quan sát thấy khí nó chạy như vậy, nó bị nghẹt. Nó quan được, they can't get stuck here day after day, week after week, month after month, year after year. And they have to figure out a way to unstuck it. Họ phải tìm cách khám phá tại sao khí nó nghẹt như vậy. Okay, they keep them circulating and all around, all underneath and around, up to here. And when they reach over here, they become enlightened. Khi mà họ tới được cái chỗ đỉnh đầu này là họ thông được một cái là họ giác ngộ. Okay, that's what they call enlightenment up here. Then they have astral body that flies out. Rồi họ có được họ được xuất hồn. Do you know that? It's true. All right. So the way they unstuck it, it's brute force. And in our world, in the Buddhist world, there are ways we do it a lot more effectively. Đạo giáo họ làm một cách họ dùng bạo lực, họ cứ đẩy nó thôi. Đạo họ chưa muốn đẩy. Còn Phật giáo mình hiểu thì nó lẹ hơn nhiều. We can unstuck them very quickly, a lot quicker than a Taoist. Taoist can be stuck for decades and years and so on. In Buddhism, you can resolve just like that. Phật giáo mình giải quyết nó rất là lẹ, nó lẹ độ như vậy nữa. Nên quý vị hiểu. Okay. Anyway, so typically when in our tradition of Chan training, truyền thống về thiền chúng tôi đó, we emphasize sitting, huấn luyện bằng cách là cái vị ngồi trước, you sit, you meditate so that the chi clears your head. Cái khí nó thốc lên cột sống này để nó cái óc cái vị nó nhẹ. Okay, and heals your body, khiến quý vị khỏe mạnh hơn. And clears your head, okay. And then we give you instructional talk, rồi mới giảng quý vị nghe. And why is that? Because that's when you're able to gain insights, to open your wisdom. The jargon, Buddhist jargon, is open your wisdom. Thì Phật giáo mới làm như vậy á, để mà khai mở trí huệ quý vị. All right, so that's why the tradition of meditation, the way we train it, has a combination of both sitting meditation or meditation practice, the process of meditating, and then instructions. Thành bởi cái thiền tông á, huấn luyện bằng cách là quý vị phải ngồi thiền trước, xong mới giảng với quý vị nghe. Okay, it's the And recently, we just this week we recorded a TV program on a Vietnamese TV program. Tuần rồi chúng tôi mới thâu
thầu cái show về đài TV, and we talked about we invited a Hinayana monk, Venerable Fra Samre. Chúng tôi mời hòa thượng Samre. He's a Thai monk. He's very very high level. He's a high senior monk in the hierarchy. Cái dòng của họ, cái truyền thống của họ nó rất là giỏi. They're very strong meditation, Hinayana meditation. Họ rất mạnh, rất giỏi về cái thiền nguyên thủy. And the Thai are one of the best. You want to learn Hinayana meditation, I strongly urge you to find a great Thai monk to learn. Những cái người nào muốn học về thiền nguyên thủy thì khuyên quý vị tới kiếm một cái hòa thượng thiền nguyên thủy mà giỏi đó mà học. For example, he is one of them. Đó là một trong người giỏi đó. Okay. You really want to learn Hinayana meditation, go over there and learn. Tới đó mà học. Okay. I have no reservations about it. He understands Hinayana meditation. He received training. Ông đã được huấn luyện. Okay. And so that's why we invited this monk to TV program, because we talked about a meditation Gong An anecdote. So in Hinayana they train the people differently. Bên cái nguyên thủy họ huấn luyện cách huấn luyện họ khác hơn là cách huấn luyện đại thừa chúng ta. The training is quite different from our Mahayana meditation. So one of the very important Mahayana meditation training technique is called the Gong An. The cones, the Japanese call the cones. Thì người Nhật gọi là công án, ở Tàu là công án. Cái đó là cái phương pháp dạy rất là quan trọng bên đại thừa. So we told him about this meditation anecdote that about the founder of our Wei Shan lineage. Nói về cái công án của ngài Wei Shan thiền sư. He's a Wei Shan Chan master. He's a founder of our Wei Shan Chan lineage. Wei Shan thiền sư là người tổ của cái dòng quy ngưỡng chúng ta, dòng thiền chúng ta. And he's at a young age he was accepted to become a entering the room disciple of his teacher, the great master Wei Shan. Thì hồi đó lúc trẻ mới 23 tuổi đó là được làm gọi là nhập sư, what's sư in Vietnamese? Sư là cái phòng đó, nhập thất. Nhập thất của sư phụ là Bát Trường thiền sư. Wei Shan is a great Chan master in a Chinese Chan tradition. Bát Trường là một cái vị đại thì tổ sư bên cái dòng thiền tông của Trung Hoa, của đại thừa mình. And so he what's a room entering disciple? Nhập thất nghĩa là sao? Meaning that he's at the level where he is able to knock on his teacher's door to ask for answers, to ask questions. Nhập thất nghĩa là sao? I never been there. Okay, thầy không bao giờ tới đó hết đó. And way before my time, đó là quá thời của thầy rồi, trước thời thầy xa lắm. But I imagine that when you meditate a lot, you have these questions that arise. Thành ra lúc quý vị thiền nhiều đó, nó có nhiều cái uẩn khúc lắm, có nhiều cái phức tạp, cái đầu mà nó có nhiều cái thắc mắc lắm. And that's when the teacher recognize you as having the potential as being right for instruction. Thì ông thầy ông nhận ra, thức ra được quý vị là có cái đủ căn cơ rồi, đủ cái sức để mà cần được dạy. Okay, you're ready to be taught. And therefore, when you have questions, the best way to teach you is allow you to ask questions for them to give you an answer to help you. Thành những cái người đó nhập thất đó. That's why room entering disciples are very very advanced level. Những cái người nhập thất đệ tử đó là những cái trình độ rất là cao mà đã chín mùi rồi. Thành lúc mà gặp vấn đề là được có quyền vào phòng sư phụ để mà hỏi, để mà được giúp ngay. Okay. So
so that's why at a very young age, Wei Shan, Chan master is very advanced already. He's almost enlightened. Hồi đó ngài Quy Sơn Thiền sư sắp giác ngộ rồi. Okay, that's why the master says, you are room entering disciple. Người quý vị là được gọi là nhập thất, là có quyền vào hỏi, đừng có đợi. You have to wait, you have to strike. The iron one is still hot. Cũng giống như là phải gõ cái sắt khi nó còn nóng đó thì uống nó mới được. Okay. So one day Bai Chang master says told Wei Shan master his disciple, Bát Trượng Thiền sư mới gọi là Quy Sơn Thiền sư đó là go and check the fire, the ash. He sees any ember in there. Sai Quy Sơn Thiền sư là vào cái tro, cái lửa đó, quay trong tro nó còn có lửa là không. So Wei Shan is very very smart and very thorough person. Thì ông học trò Quy Sơn này là người rất là giỏi, có trí huệ rồi, mà rất là chu đáo nữa. So he went and check the ash carefully, okay? Because when your master tells you to do something, you do your best. Ông thầy sai mình làm là mà làm hết sức của mình. You do half-assed. Okay? That's how the Americans put it, I think. So you check and check and check. And then he stood up and said, Sư phụ, no ember left. Quay lại nói sư phụ, nó bạch sư phụ, không còn lửa nữa. So what did Bai Chang do? Bát Trượng làm gì? He walk over to the ash. That's when you know you're in trouble. Lúc đó thì ông Bát Trượng Thiền sư mới đích thân mình bước tới cái tro. Thì quý vị mà người thông minh như Quy Sơn mà biết là mình thôi, ôi nguy rồi. So Bai Chang check the ash himself and say, see, there's still an ember left. Vẫn còn một cái than ở trong, nó còn cháy ở trong. And at that moment, Wei Shan became enlightened. Ngay lúc đó, Quy Sơn Thiền sư đắc giác ngộ. See, when I talk about speed, we do have the techniques. It's not BS. Okay. Thành khi thầy nói là có những cái đại thừa, có những cái phương pháp nó rộng hơn nguyên thủy. We are very much more clever, much more powerful methods of teaching, even more so than Hinayana. Thành đại thừa chúng ta có những cái phương pháp dạy mà còn cao minh hơn là nguyên thủy nhiều lắm. Okay? It's time after time and time again that in our history, in our annals of the analects of the Chan teaching, nó chứng minh trong những cái lời tường thuật lại của những cái lời dạy, của cách dạy của những người thiền sư trong quá khứ, I don't know why I can't even think this morning. Clearly the head is not clear yet. Anyway, so the records, historical records, demonstrate why we do have very much more powerful, much faster ways to train the students. Okay, so at that moment he pointed out Bai Chang showed the ember, and Wei Shan immediately became enlightened at the age in his 20s, 23 years old. Mà vì nhờ sư phụ mình đưa cái tro coi mà ông này cũng đắc giác ngộ, mới 23 tuổi đắc giác ngộ đó. And he lived to be in his 80s before he died, 60s or 80s. Okay. All right, so that's the story in the records. Trong cái sách vở chỉ kể chuyện là như vậy thôi. Làm sao một ông sư giác ngộ? How you point out an ember to someone, and this guy becomes enlightened. Okay. Now it's up to us to figure out why. Thành chúng tôi nghe những chuyện như vậy, tôi ngồi suy nghĩ tại sao nó xảy ra như vậy. So I know about this for several years now, and I couldn't understand why. Thầy biết cái chuyện này, kể chuyện này mấy năm đời rồi mà không hiểu tại sao.
And then dawned on me recently, so, that's why. Buổi như ngồi thiền cái hiểu được. That's why I invited Hinayana monk over to ask his opinion. Thầy mới mời cái ông sư Thái Lan đó qua, thì ông thầy là giỏi. This is the best meditation teacher that I know around the area. Đây là một thầy giỏi nhất mà thầy gặp trong vùng này. So I thought I invite him over to share his thoughts on the TV program for the audience. Mời ông tới đây nói chuyện sao. And so I asked him, I gave him the Gong An, I asked him to prepare to make some comments about it. Là thầy cho cái ông Gong An đó mời nói trước, để nói ông chuẩn bị để nói. And so I got on the TV program, I talked, and I said, so the Gong An I gave you to you, and have you seen it? I said, yes, and I looked at him and said, do you have such training techniques in Hinayana in your tradition? And thầy mới hỏi, nhìn mặt ổng, sau thầy hỏi, hòa thượng bên phía mà Nguyên Thủy Thái Lan, quý vị có cái phương pháp huấn luyện như vậy không? He says, no. So I was planning on asking him a question, making a comment about it. I said, no, I'm going to make a comment for you, okay? Because I knew that it's not something they are conditioned their experience in explaining. Thầy biết là họ không quen những chuyện đó. The last thing I want to do is embarrass him. Thầy không muốn ông phiền lòng nói những cái mà ông không có rành. Okay. So then by then we have about 3 minutes left. Còn có 3 phút nữa. Okay. And that's a problem in our TV program. Every week it costs me $200 of my own pocket, and people complain that I don't speak enough. Mỗi tuần phải đổ $200, bỏ tiền là $200 để mà lên TV giảng pháp cho người ta nghe. Xong người ta còn than phiền nữa. Còn than phiền tại sao thầy giảng ít quá. Anyway, so the concept behind that story, thành cái quan niệm, cái khái niệm sau cái công án đó is a very very important concept in Chan. Là quan niệm rất là quan trọng về cái thiền. Even though that Wei Shan Chan master is very bright, very smart, very wise, he himself cannot find the ember. Mặc dù ông Quy Sơn Thiền Sư là rất là giỏi, rất là thông minh, đã có đại trí huệ, có trí huệ rồi, nhưng đều không thấy được cái than đỏ. Why? And it takes his teacher to be able to point it out to him. Thì có ngài Bách Trường Thiền Sư mới thấy được, mới chỉ cho học trò mình nghe. And that's the nature of the training in Chan. Cái đó là cái bản tính của cái sự huấn luyện ở thiền tông. No matter how smart you are, cái vị có giỏi chừng nào, có thông minh chừng nào đi nữa, the things that you cannot see, có những chuyện cái vị không thể nào thấy được. Why do you think you're sick in the first place? Anyone who's sick? You remember when you meditate and you have these aches and these, when I meditate, my back, my shoulders are kind of stiff. Yes? Ai ngồi thiền, cái vai nó hơi bị cứng không? Anyone? Yes. Only 4 of us. 5, okay. The rest of you are so healthy again. When you get to the shoulder, that's not bad already. Tới mà vai là khá rồi, okay? But eventually, it gets to the head, từ từ nó tới cái đầu, and you have horrible migraines. Cái vị nhức đầu dễ sợ lắm. I will tell you right now. Yes? Okay. You ain't seen nothing yet. You might even pass out even. You feel like dizzy and all these things because you're healing yourself. Ngồi thiền mà đầu nó quay, nó nhức đầu, đó là mình đang chữa bệnh ở đầu mình. You have problems up there. Lots of problems up here, trust me. You're all very sick. Anyway, so you can meditate and
Even though your head is cleared up, mặc dù cái việc ngồi thiền mà óc nó được thông rồi nữa, there's still things you cannot see, cái việc không thể nào thấy được. Okay, and if your teacher points it out to you, the things you cannot see, lúc đó mà cái vị được ông thầy mà chỉ cái chỗ cái vị đang bị kẹt đó, you know. Remember the Taoists when they practice, they follow the chi flow here. They meditate for a long time. They see how the chi flows. Okay, it goes very slowly. It moves like this. It's the actual speed. Lúc cái viên ngồi thiền khi nó chạy như vậy này, it's crawling like a worm, and then it gets stuck. And you can't figure out why. Ngồi nó kẹt hoài. You keep meditating day and day, you know. Okay, and so the teacher points it out to you. Boom, it goes through. Mà ông thầy mà chỉ một cái là cái này nó chạy qua cái này. Mà không thấy là cứ ngồi kẹt hoài. If you don't see it, you're stuck here forever. You can be stuck here forever. Okay, or here. Okay, so that's why at times when you have directions, guidance, you can break through these blockages, these obstructions. Cái đây là những cái cản trở trong việc cái sự tiến bộ của quý vị. All right. That's why in Mahayana we have the tradition of seeking a good knowing advisor. Bởi vì cái thiền tông mới gọi là có cái truyền thống gọi là tầm sư vậy đó, tìm thiền tri thức. Because if you know the Hinayana, they go up to the mountain, bên Nguyên Thủy là lên núi, ở 20 năm, they meditate for 20 years, họ ngồi 20 năm trời. Okay, it doesn't mean they're gonna break through. Ngồi 20 năm vẫn kẹt này, okay, you still get stuck here. Nothing you can do, even after 20 years. Mahayana, that's why we prefer to look for good knowing advisor. Cái thiền tông chúng ta thì chú trọng là tìm thiền tri thức. So in a Chan tradition, trong cái thiền thống mà đại thừa đó, we meditate, chúng tôi thiền. Okay, we meditate year round, như thiền cả năm luôn, quanh năm luôn. Okay, we meditate while sitting, chúng tôi ngồi thiền. We meditate while walking, tôi thiền để đi nhiều. We meditate while cooking, đang nấu ăn cũng thiền. We meditate, no, not while eating. I haven't figured it out yet. Ăn thì chưa thiền được, thầy chưa hiểu cách nào vừa thiền vừa ăn được. Not with the kind of food to prepare, you know, at our temple. So we meditate a lot, and it's because of that, you know, the teacher sees you ready, and they point out things that are obstructing you. Ông thấy được cái đó, mới chỉ cái vị cái chỗ bị kẹt. Okay, and how do they do that? Do the teacher go around and say, you know, oh, you stuck here, oh, she stuck there? Bởi vì nghĩ ông thiền sư đi xung quanh chùa, ông nhìn được người nó con nhỏ nó kẹt ở đó kìa, đấy nó kẹt, cô kia là kẹt nơi lỗ rốn, ông kia kẹt sau lưng á. You think they do that? No? So what do you think how do you think they train people? Cái vị nghĩ họ dạy họ là sao? These are the state secrets of Chan or meditation. They ask you to do something. Họ dạy bằng cách nào? Rồi, sai cái việc làm việc. That's how they teach you. Okay, that's all the secret I'm willing to reveal to you today. Okay, and no more than that. Okay. So, in the Chan environment, the teacher gives an assignment to the student.
Thành ra trong cái ngôi trường thiền tông là cái gì làm việc thì sẽ được dạy. Okay? For example, instructions, go cross your legs. Hàng như xếp bằng đi. And you figure out a way. You do it. You just do it, keep on doing it until you say, but I can't do it. Thường hỏi cái vị làm những cái chuyện cái vị làm không được. In order to progress, let me remind you. Okay? In order to progress, you have to be, it has to be at the expense of, or you have to be able to do something you could not do before. Yes? Vì muốn tiến bộ là phải làm những cái mà lúc trước cái vị làm không được, mới gọi là tiến bộ. People come to meditation and say, oh, I want to come here, I feel good about myself, I want to relax and, walk away here feeling good about my Chan experience. Người thường nó tới lúc thiền ta muốn ngồi thiền xong rồi sung sướng đứng dậy thoải mái khoan khoái đi về. Okay? What do we call that? They call it happiness. We call it being stuck. Người ta gọi cái đó là sung sướng, thiền có thú vị. Chúng tôi gọi cái đó là bị kẹt. You're supposed to walk away and say, oh my God, I still can't do it. Okay? Cái vị đi thiền, lớp thiền và ngồi nói, tại sao tôi vẫn chưa làm được? You're working at it. That's how someday you break through. Và có cái sự mình làm không được thì tiếp tục làm, you continue to do it, vẫn tiếp tục làm thì mới hy vọng một ngày nào đó mới có thể tiến bộ được. Okay? You have to break through the obstruction before you can leap. Okay? Yes. So we should reinterpret when we're in agony and our entire body is in pain, that's progress. That's building your way towards progress. And so for example, you meditate. I paraphrase the question here. You meditate and you're in pain and you can't take it anymore and you hate it and you say, why am I doing this on Saturday morning when I could be still in my bed, comfortable, okay? Người than phiền nó là tại sao 7 giờ sáng thứ bảy mà tôi phải tới đây, thức dậy sớm còn tới đây còn chịu đau chịu khổ nữa, trong đó mình có thể nằm giường thoải mái sung sướng. It's because you're healing yourself. Cái vì mình cái đau đớn vì nó đang chữa bệnh. When you meditate and those pain arise, actually you're healing yourself. Lúc khi ngồi thiền mà đau đớn như vậy đang tự chữa bệnh đấy. Yes. Yes. The lady back there. I have a question. Like for people who their knees is in pain when they meditate, is it because their hip is not open, or just like you just said that because they're healing? Question is, when some people meditate, especially beginners who meditate, and the hips are in pain, the question is it because they, what's the question again? Well, if their knee hurt, does it have to do The with knees hurt? not open, or Is it because the hip is not open? What is it? Tại sao ngồi thiền mà cái đầu gối nó vẫn đau như thường? I haven't figured it out yet because my knees are still hurting. Thầy vẫn chưa nghĩ chưa ra. After 20 years, think I got any wiser? No. Okay. Yes. but if their knee hurts, eventually will it ever go away? Never. You hope. If it goes away, then you can't make progress anymore. Hoài cái đầu gối nó bao giờ nó hết đau thì nó không bao giờ nó hết đau hết. Well, it goes away and then it comes back. Okay, sometimes. The question reveals his fear of the pain in the knee. Cái câu hỏi chứng minh là người này có vẻ hơi sợ đau nơi đầu gối. Okay, you shouldn't be fearful of the pain in the knee. Now you know that
the pain there is actually a healing process in your body. Quý vị phải nhớ là một lần đau như vậy là cái chân nó đau vậy, cái lưng nó đau như vậy, thiệt ra cơ thể quý vị nó đang chữa bệnh. You should be happy. You should be, oh golly, it hurts so much, this is so wonderful. Một lần đau là phải xích xoa nó, oh hay quá, bữa này sao nó đau quá. Người mình chắc là khỏe. Means I be so much healthier than before. Sau mình ngồi thiền chắc chắn cơ thể mình lành mạnh hơn một tí. It's true, it's a fact. Then when you meditate and it hurts, you're healing, you're doing tremendous healing to yourself. Anh nhớ như vậy, cái vị ngồi thiền mà đau như vậy, thiệt ra nó rất tốt, nó đang chữa bệnh cái cơ thể mình. Don't be afraid. Don't overdo, đừng có làm quá lố thôi. Okay? Don't overdo it and come back and sue me because I don't have any money. Đừng có làm quá lố trở về kiện thầy, vô ích, thầy không có tiền, kiện vô ích thôi. Okay? Bear it more and more each time. Chỉ có nhận thêm một tí nữa. And it builds up. Cái nhận thêm một tí là khi nó mạnh, nó thấp mạnh lên. Eventually it pushes through and the pain disappears. Khi mà khí nó thông rồi á, okay, thì cái vị nó hết đau. Okay, and it's a very good thing. When the pain disappears, you are healthier. When you break through, you just heal yourself. Bớt đau như vậy là quý vị mới chữa bệnh xong còn mới nữa. Okay, and then it comes back, rồi nó trở lại. Why is that? Tại sao như vậy? I'm being blunt with you. I'm not going to mislead you in thinking, oh, I beat it. I'm so good. Quý vị đừng nghĩ đó là mình mới qua một bố này là mình hết đau là mình quá giỏi. Không có đâu. Nghĩ là mình thắng, chinh phục nó được rồi. No such luck. Why? Yeah. I think there's so many different problems. You solve some in the beginning and there are more to solve later. Yes, có nhiều bệnh lắm. Yes, but it's the same area, the same spot that it hurts. Cái chỗ đau nó, there's the same spot where it hurts. I'm describing to you what happened to me. Okay, I didn't back then. 20 years ago, I didn't have anyone to ask. 20 năm trước thì bắt đầu tôi đâu có ai hỏi ai được đâu. It hurts around the knees. Cái cổ chân nó đau, cái đầu gối nó đau. Anyone? And the ankles, rồi cái đầu gối, yes. And the right here and the hips, yes. And the back. Okay. So I broke through. Mind you, no pain in the knee, đầu gối hết đau. No pain in the ankle, hết cổ chân nó hết đau. Yes. No pain in the hips area. Okay. And the legs, both legs are pushed down to the floor. They don't lift up anymore. Hai chân nó không hở nữa. Anyone? Huh? You still lifting? The legs are still up in the air? Don't worry. Eventually we'll drop down. Okay. All clear. And all of a sudden one day, the knee pain came back. Một ngày kia cái đầu gối nó đau lại. And then the ankle came back. And then the hips. And then the back. And the shoulders, of course, is every time. Yeah. Why? Tại sao như vậy? Couldn't ask anyone. Did I regress? Mình thụt lùi hả? Of course not. Unlike you, I meditated every day. For at least an hour. I couldn't possibly regress. Nếu mà thầy thiền đều mỗi ngày như vậy, nào sao mà thụt lùi được? Why is it the same exact area? Tại sao như vậy? I don't know either. Tại sao như vậy? It's the next layer inside. The problem is many layers. The illness is many layers. Mấy bệnh có nhiều cái lớp lắm. See that? Don't think that it disappeared. It's just because the pain stops doesn't mean you healed yourself totally.
Bớt đau là mới đau vòng ngoài thôi. Then you go deep inside and deeper and deeper and deeper and deeper until you get to your bone marrow. So tới lúc mà nó từ ngoài, it starts at your skin to your muscles and so on, all the way to the bone marrows. That's the nature of your illness. It's many layers. Cái bệnh cái vị nó chồng chất lên nhau. Nó từng lớp. That's why you have to address them layer after layer after layer after layer. That's why you want to continue to progress, to improve. Bởi vì cái vị muốn tiến bộ. Okay, so after the pain stops, khi mà hết đau rồi, it feels very good. It feels light. It feels so peaceful. Sau cơn đau đó, mình người nó nhẹ nhàng, óc nó nhẹ nhàng, khoan khoái. Okay, more so than before. Okay, that means your head is clear. Có nghĩa cái đầu quý vị nó được thông hơn. Okay. But as you continue to meditate, vẫn tiếp tục thiền, then you move to next level, deeper, next layer deeper. Nó bắt đầu nó tấn công vào cái lớp nó sâu hơn một tí. Alright? Until you root it all out, cho tới khi nó hết luôn. That's why you keep on coming back. Does it help, Melissa? I have a long way to go, trust me. All right, and that's motivation to improve. And you keep on improving, cái tiến bộ. Okay? Don't get stuck. Đừng có ngừng lại. All right, any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? So, the reason a good no advisor's instructions, bởi vì cái ông sư phụ đó, ông chỉ cái bằng lá, he shows you what you are doing that's wrong. Ông thầy chỉ cái vị cái mà cái vị đang làm đang sai. That's why it stuck here. Bởi vì cái vị đang làm cái gì sai nó bị kẹt ở đây. You got that? You're doing something wrong, that's why your chi is stuck here. So in the Chinese literature, trong cái văn chương về người Hoa đó, thì have you heard of the Journey to the West? Nghe cái chuyện mà Tây Du Ký không? How there's a monk, a Chinese monk, who undertook a pilgrimage to India to bring back the sutras. Okay, the Buddhist teaching, Mahayana teachings. So along the way, he encountered a lot of obstructions. Trong cái đường du hành như vậy, cái du ký như vậy, thì có nhiều cái nạn dễ sợ lắm. Okay, and I'm told by Hận Trạng that ông thầy trước mà ông sư huynh của thầy là hiện trường, ông nói là cái Tây Du Ký đó là cái bí mật của những cái chỗ bị kẹt của khi nó chuyển xung quanh. He says that the Journey to the West is a record of the journey of your chi around here. Okay, so he says, so if you guys are going to be stuck there, you have to come and see me. I teach you how to undo it. Ông mới nói trước là nếu cái vị ngồi thiền sau tương lai mà bị kẹt như vậy, tới gặp ông á, để ông dạy cho ông gỡ mấy cái đó. Okay, I reveal it to you because I don't keep secrets. I cannot make money off. Thầy tiết lộ cái vị biết này, thầy những cái bí mật này làm tiền được là thầy nói hết. Okay. So the Chinese have a lot of wisdom. They have a lot of documentation on how to resolve these issues. Thành cái văn chương người Hoa nó rất là thâm thúy, nó có thâm sâu, nó có nhiều cái tài liệu để giúp cái vị tu hành lắm. Okay, it's very fascinating in Chinese culture. Okay, but it turns out that
even if you do the wrong thing, you will not become enlightened as they claim. Đều cái vị mà nó chạy hết rồi, khắp hết rồi, thông hết rồi, chạy nó đi thông rồi, không có nghĩa cái vị tím đắc giác ngộ đâu. This is enlightenment to the Taoists, to the Buddhists is not enlightenment. Cái này chỉ là cái nghẹt của bên đạo giáo thôi, cái là cái giác ngộ đạo giáo. Điều Phật giáo mình không gọi cái đó là giác ngộ. Because in Buddhism, enlightenment is much more wonderful. Nó hay hơn nhiều. Phật giáo mình cái giác ngộ nó khác, mà nó cao hơn nhiều. Much better. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? It's cool if you practice, you meditate a lot. You know, you will all go through these things. Những người mà tu hành, tu thiền sau này thì có những cái giai đoạn này hết. Okay. It's a lot to discover. Thiền nó thú lắm, thú vị, nó có nhiều cái gì sẽ tự khám phá rồi. Okay. All right. If you have no questions, we can go to lunch early for change. Nếu không ai có thắc mắc gì, mình có thể đi dùng trưa sớm một bữa. Yes? Okay. Very good. Thank you. Yes. Because I have pain in my shoulders. Yeah. Well, she had an intuition she started doing this while I was driving today. And then I said, oh, that's weird, let me try it. And then the pain in my shoulders went away. Really? Yeah, hitting here. I don't know why.